Thân chào cả nhà, không nên xem chùa đâu đó. Nhớ đăng ký, like, comment để ủng hộ team nha. Kiếp trước tôi trúng xổ số 50 triệu. Sau thuế nhận được 40 triệu. Tưởng rằng từ đó sẽ bước lên đỉnh cao cuộc đời. Kết quả tận thế ập đến. Tôi bị bạn trai bán đi chỉ với giá một chiếc bánh Oreo. Cứ thế bi thảm trở thành bữa ăn của lũ xác sống. Khi mở mắt ra, tôi đang ngồi xổm bên bồn cây trước cửa ngân hàng. Trong tay vẫn cầm tờ vé số trị giá 50 triệu đó. Trong đầu tôi vẫn còn cảm giác đau đớn khi bị xác sống xé xác, từng dây thần kinh đều nhớ. Tôi sững sờ tại chỗ vì sợ hãi. Tôi đã trọng sinh rồi. Sau khi phản ứng lại, tôi không vội vào ngân hàng nhận thưởng, mà chạy sang quán cơm nhanh bên cạnh. Gọi một phần cơm chiên trứng đơn giản. Trong nấm mồ, tôi đã 3 tháng không được ăn cơm rồi. Tôi cũng chỉ sống được có 3 tháng. Hương vị hạt cơm và trứng trong miệng khiến tôi cảm thấy như mơ. Món cơm chiên trứng từng khiến tôi ghét cay ghét đắng, giờ đây lại khiến tôi xúc động rơi nước mắt. Sau bữa ăn, tôi đến cửa hàng tiện lợi mua mũ và khẩu trang, trang bị kín mít rồi mới đến ngân hàng nhận thưởng. Sau khi xác minh, 40 triệu đã vào tài khoản. Giống hệt như kiếp trước, nhưng lần này tôi không vội gọi cho bạn trai. Chỉ gửi một tin nhắn, chia tay đi. Chúc anh và Liễu Như Yên sinh 8 đứa con trai, đứa nào cũng không hợp tuổi. Sở dĩ tôi bình tĩnh như vậy là vì kiếp trước sau tận thế tôi mới biết. Hóa ra hắn sớm đã ngoại tình với thư ký của mình. Nếu không phải đột nhiên biết tôi trúng 50 triệu, chắc hắn đã đá tôi từ lâu rồi. Gửi xong tin nhắn, tôi nhìn vào ngày tháng. Còn 20 ngày nữa là tận thế đến rồi. Lần này tôi phải lên kế hoạch kỹ lưỡng. Tuyệt đối không thể đi vào vết xe đổ. Tôi rút ra 20 triệu, mua một căn biệt thự ở vùng ngoại ông, 3 tầng lầu, cảnh sắc yên tĩnh. Nơi đây toàn là khu biệt thự. Ít người, xác sống cũng ít, tỷ lệ sống sót cao hơn nhiều. Hơn nữa biệt thự xây rất chắc chắn, móng sâu, địa chất cũng tốt. Nhưng tôi vẫn chưa yên tâm, tìm thêm một công ty nội thất cao cấp. Thay toàn bộ kính thành loại chống đạn tiêu chuẩn ngân hàng, còn dán thêm phim cách nhiệt và chống nhìn từ một chiều. Từ bên ngoài hoàn toàn không thể nhìn thấy bên trong. Dù gì thì trong tận thế, lòng người còn đáng sợ hơn cả xác sống. Không chỉ có thế, tường bao quanh biệt thự, tôi bảo thợ làm cách âm toàn bộ phần tường. Vật liệu đều là loại cao cấp nhất. Sau tận thế, người sẽ xông vào phòng ngủ. Tường cách âm có thể giảm thiểu rủi ro đáng kể. Tiến độ thi công vốn cần khoảng 20 ngày. Nhưng tôi không thể chờ được, liền đến tìm quản lý. Nói với ông ấy rằng phải hoàn thành trong 10 ngày. Tiền không thành vấn đề, chỉ cần tiến độ đủ nhanh. Quản lý có vẻ nghi ngờ, tôi bèn bịa là đang chuẩn bị một bất ngờ cho gia đình. Nói rằng 10 ngày nữa người nhà sẽ đến. Thật ra cũng không hẳn là nói dối. Kiếp trước, gia đình tôi đúng là định đến thăm tôi. Tôi cũng đã chuẩn bị bất ngờ cho họ. Không ngờ trên đường đến thì virus bùng phát. Sau đó họ ra sao tôi cũng không biết nữa. Nghĩ tới chuyện đó, lòng tôi lại trống rỗng. Vì vậy ở kiếp này, tôi đã gọi điện cho gia đình sớm hơn. Nói là tôi rất nhớ họ, muốn mời họ đến ở với tôi vài ngày. Tôi đã đặt chuyến bay gần nhất, bảo họ đi ngay lập tức. Tôi chỉ mong có thể gặp lại họ ngay lập tức. Hiện tại người nhà chưa đến, nhà cũng chưa sửa xong. Nhưng tôi không thể ngồi không. Ban ngày vừa giám sát công trình vừa rà soát bổ sung. Tôi thuê thêm vài công nhân để lắp các tấm năng lượng mặt trời cho biệt thự. Sau tận thế không lâu, hệ thống điện sẽ sụp đổ. Cả nước sẽ mất điện diện rộng. Tầng thượng của biệt thự cũng được tôi bịt kín hoàn toàn. Ban công cũng được bịt kín, lắp thêm cửa chống trộm và kính chống đạn. Khóa cửa cũng được thay bằng loại khóa an toàn tiêu chuẩn ngân hàng. Cửa chính của biệt thự còn được thay bằng cửa kiểu kết sắt. Thêm 2 lớp cửa nữa ở ngoài. Muốn vào biệt thự phải vượt qua 3 lớp cửa. Làm xong những việc này, tôi còn mua thêm mấy thiết bị chặn cửa mới yên tâm. Thấy chất lượng và tiến độ công trình đều không có vấn đề gì. Tôi đến đại lý xe hơi, mua một chiếc SUV cỡ lớn và một xe nhà lưu động. Phòng khi biệt thự không trụ được, tôi còn có thể lái xe trốn thoát. Tiếp theo, tôi lái xe đến chợ nông sản gần đó. Bắt đầu chế độ tích trữ điên cuồng. 5 bao gạo, 5 bao bột mì, 5 can dầu ăn, một thùng muối gồm 24 gói, một thùng giấm, một thùng nước tương, một thùng dầu mè, 20 lốc nước tinh khiết, 10 thùng mì ăn liền đủ các vị, một thùng bánh mì, 5 gói hạt dưa, các loại đồ ăn vặt, thấy cái gì là lấy 50 gói. Sô cô la, kẹo,
các loại lẩu tự sôi, thấy cái gì là lấy 30 gói. Cho đến khi chất đầy xe của tôi. Cốp xe gần như không đóng lại được mới chịu dừng. Trên đường về nhà, tôi lại ghé hiệu thuốc mua ít thuốc. Chủ yếu là giờ còn kiểm soát dịch bệnh, không mua được nhiều. Nên tôi định đi thêm mấy chỗ nữa. Tôi đến đợi thợ sửa xong ra về. Tôi mới lén chuyển vật tư vào trong phòng ngủ biệt thự. Vật tư chính là sinh mạng, nếu để lộ tin tức, tôi sẽ trở thành mục tiêu sống cho mọi người. Cuối cùng, đến ngày thứ 10, việc sửa sang biệt thự đã hoàn thành. Ba mẹ và em gái tôi cũng đến nơi. Tôi liền nói thẳng với họ rằng tận thế sắp đến rồi, cần chuẩn bị trước. Nhưng không ai tin tôi cả. Mẹ tôi còn lo lắng sờ trán tôi một cách đầy lo lắng. Bảo tôi đừng đùa như vậy, có phải mệt quá rồi không? Có phải làm việc quá sức nên đầu óc mơ hồ không? Mẹ tôi nhìn tôi đầy lo lắng. Sờ tới sờ lui trán tôi, mẹ à, con không đùa đâu. Nếu không tin, tối nay lão gia ở đầu làng chắc chắn sẽ xảy ra chuyện. Mẹ tôi vừa nghe vậy, liền hoảng lên, con ăn nói linh tinh cái gì thế? Nói điền xui xẻo à, ông lão đó còn khỏe lắm cơ mà. Hôm trước mẹ còn thấy ông ấy đi làm đồng. Trông còn rất có sức sống. Con đừng có nói xui người ta. Tôi không cãi nhau với họ nữa. Dù sao thì tối nay họ sẽ biết tôi nói là thật. Ở kia trước, ba mẹ tôi bảo làm xong việc đồng áng mới đến thăm tôi. Cuối cùng khi sắp đến, mẹ gọi điện bảo ông lão ở đầu làng mất rồi. Phải hoãn mấy ngày mới đi được. Khi đó mẹ tôi kể trong điện thoại, ông lão đang đi làm đồng. Trên đường về thì bị ngã từ sườn dốc. Tối hôm đó mất luôn trong bệnh viện. Đời người thật vô thường, chỉ cần một giây thôi đã không thể lường trước. Bữa tối, mẹ tôi nấu một bàn đầy món ngon. Rất thơm và khiến tôi xúc động nhớ nhung. Ăn nhiều vào, con gầy đi trông thấy rồi kìa. Ở thành phố làm việc chắc mệt lắm phải không? Mẹ dịu dàng gắp thức ăn vào bát cho tôi. Ba tôi cũng nhìn tôi đầy xót xa. Cũng tạm ổn thôi, ba. Tôi còn chưa nói hết câu, thì bị một tiếng chuông điện thoại dồn dập cắt ngang. Ba tôi đứng dậy, móc túi lấy điện thoại. Ba nghe cuộc gọi đã, mọi người cứ ăn trước đi. Nói xong thì đi ra ban công. Lúc quay lại, sắc mặt ông nghiêm nghị. Ba, sao rồi? Ai gọi vậy? Là bác gái nhà họ Chu ở đầu làng gọi. Bảo cụ ông Chu mất rồi tối nay. Mẹ tôi nghe xong sững sờ. Miếng thịt rơi khỏi đũa mà không hay biết. Ba tôi lặng lẽ rút một điếu thuốc từ túi áo. Châm lửa, lặng lẽ hút, cụ Chu đã mất. Ba mẹ cuối cùng cũng tin tôi nói thật, nhưng thời gian gấp rút. Lượng vật tư của chúng tôi vẫn còn quá thiếu. Trời vừa sáng, tôi lập tức tới hãng xe mua một chiếc xe móc nặng. Chuẩn bị đến thành phố bên cạnh lấy hàng. Mua nhiều đồ ở siêu thị gần nhà. Sẽ dễ bị nghi ngờ. Vài hôm trước có thợ sửa ở nhà. Tôi cũng không dám mua xả mô ạt. Giờ thì cuối cùng cũng có thể thoải mái rồi. Hơn nữa ba tôi có bằng lái A2, từng lái móc chạy đường dài. Loại xe móc hạng nặng này với ông chẳng là gì. Chúng tôi lái xe đến siêu thị lớn, ở thành phố lân cận Khuê Bổn. Lần này tôi không vào khu bán hàng, mà trực tiếp liên hệ với quản lý siêu thị. Lấy cớ là chúng tôi muốn quyên góp vật tư cho viện dưỡng lão. Do thời gian gấp rút, nhà máy không kịp xuất hàng, nên đành đến siêu thị thu mua trước. Nghe xong, quản lý vui đến mức mắt híp lại. Không hề nghi ngờ gì cả, xem xong danh sách, lập tức cho người bốc hàng lên xe. Lần này tôi hoàn toàn không kiêng dè, thấy có gì lấy hết cái đó. Các loại đồ ăn vặt, cứ cái gì kho chứa có là tôi lấy sạch. Đồ ăn tự nấu, thấy là hốt hết. Nước tinh khiết, nước ngọt. Hễ còn trong kho là chất hết lên xe, vì đồ tươi sống khó bảo quản. Tôi còn gọi cho mẹ đang ở biệt thự, đang lo sắp xếp vật tư, bảo mẹ mua thêm 5 tủ đông lớn để trữ thịt. Tiện thể mua thêm xông nồi, bát đĩa các kiểu. Lúc nhân viên đang bốc hàng lên xe, ba tôi thấy góc kho có ít phân bón dinh dưỡng, nên cũng quyết lấy luôn. Còn mua thêm cả hạt giống rau củ và mấy cái máy lọc nước. Tới khi gần như vét sạch kho của siêu thị, chiếc xe móc mới vừa đầy. Rồi còn phải mua thêm quần áo, chăn bông các thứ có thể lấp kín khoảng trống. Tôi đề nghị như vậy. Dù sao thì thời tiết hậu tận thế không chỉ thất thường, mà còn cực đoan vô cùng. Lúc nóng lúc lạnh, nhiều người vì thời tiết khắc nghiệt không chịu nổi mà thiệt mạng. Cuối cùng chúng tôi mua thêm 5-16 chiếc chăn bông.
Mỗi người 80 bộ áo lông vũ, 80 bộ áo bông, thêm 15 chiếc quạt điện, 15 máy sưởi, 15 đệm điện và 66 thùng miếng sưởi giữ ấm. 88 hộp miếng dán hạ sốt rồi mới dừng lại. Khi lái xe về đến trung tâm thành phố thì đã 1 giờ sáng. Xung quanh vắng tanh, không một bóng người. Vì xe móc quá lớn không vào được khu biệt thự, nên ban đêm chúng tôi cẩn thận vận chuyển từng chuyến, mang hàng vào trong. Cuối cùng trước khi trời sáng, cũng đã gần vận chuyển xong hết. Phần còn lại đợi khi chúng tôi rời đi, tới thành phố khác, sẽ để mẹ và em gái tiếp tục vận chuyển vào ban đêm. Sau một đêm nghỉ ngơi, chiều hôm sau, ba tôi lái chiếc xe nhỏ hơn, tôi mua từ trước, chở tôi cùng xuất phát đến một thành phố gần hơn. Có kinh nghiệm lần trước, lần này việc mua sắm vô cùng thuận lợi, nhưng lần này tôi và ba thống nhất sẽ mua thêm nhiều đồ sinh hoạt, đồ giải trí và vũ khí tự vệ. Khi quay về biệt thự, đã là một ngày một đêm sau đó. Mẹ và em gái tôi đã vận chuyển xong hết phần hàng còn lại, chuyển vào biệt thự. Lúc này tầng 2 và tầng 3 của biệt thự đã đầy ắp hàng hóa, không còn chỗ trống nào. Vẫn là ban đêm, không có ai xung quanh, lại là một đêm bận rộn của cả gia đình. Lần này xe tải nhỏ hơn lần trước. Cuối cùng cũng sắp xếp xong hàng hóa trước khi trời sáng. Trời sáng rồi, tôi và ba đến chợ đầu mối có vẻ là lớn nhất thành phố. Nhưng lần này không mua nhiều. Vì ngoài sợ bị nghi ngờ, thì chủ yếu là nhà đã hết chỗ chứa, nên chúng tôi chỉ mua tương đương với những người nhập hàng khác. Trên đường về, điện thoại tôi reo lên, là Mao Bất Phàm gọi tới. Lỗi của tôi, quên chưa chặn số, không thèm nghe luôn. Lại là mượn tiền, trước đây nợ cũ còn chưa trả nữa là... Chắc lại định lừa tiền tôi. Nghĩ thế là tôi cúp máy luôn, tiện tay đưa hắn vào danh sách đen. Loại người này nên ít tiếp xúc thì hơn, dễ bị thiệt lắm. Tôi cười khổ một mình. Đúng vậy, hắn quá khôn khéo, còn tôi thì quá ngây thơ. Hắn đã ngoại tình rồi, mà tôi còn ngu ngơ tưởng mình là duy nhất. Đúng là nực cười. Đồng hồ đếm ngược, còn 3 ngày nữa là đến ngày tận thế. Hiện tại vật tư đã chuẩn bị gần xong, đủ cho cả nhà 4 người ăn, uống 3-4 năm không thành vấn đề. Hơn nữa, ba tôi còn trồng không ít rau củ của trên ban công. Nếu trồng được thì kể cả thành chó tận thế, chắc cũng sống nổi đến già. Nhưng điều khiến tôi lo nhất vẫn là vấn đề an toàn. Không sợ nhất vạn, chỉ sợ vạn nhất. Ba, mấy ngày nay con để ý, các biệt thự xung quanh tạm thời không có ai ở. Có mấy căn còn đang cho thuê, hay là mình thuê hết chúng đi? Thuê thì được, nhưng giờ mình chắc không còn nhiều tiền lắm đâu. Tôi bảo ông cứ yên tâm, vẫn còn tiền mà. Thật ra ngay sau khi mua biệt thự tôi đã thấy hối hận. Sao phải trả hết tiền mua luôn một căn biệt thự chứ? Sắp tận thế rồi mà, còn sợ ai bắt mình trả nợ ngân hàng chắc. Thế là tôi đem căn biệt thự vừa mới mua, đi thế trước ngân hàng vay 12 triệu. Cầm tiền tôi thuê 3 căn biệt thự lân cận. Giá thuê biệt thự trung bình 100.000 mỗi tháng. 3 căn là 300.000 mỗi tháng. Sao chỉ thuê 3 căn? Vì có một căn không cho thuê, đang rao bán, chưa bán được. Vì sự an toàn, tôi cắn răng trả tiền cọc rồi mua luôn căn đó. Xử lý xong mấy cái đó, tôi vẫn chưa yên tâm. Còn mua thêm 50 camera siêu nhỏ, gắn ở những góc khuất trong cả 4 căn biệt thự. Dù gì thì mạng internet cũng đâu phải cắt ngay lập tức khi tận thế đến. Trước ngày tận thế, để cẩn thận hơn, cả nhà tôi đồng lòng quyết định không ra ngoài nữa. Nhưng dù ở trong biệt thự, chúng tôi cũng không nhàn rỗi, tranh thủ khi hệ thống điện nước chưa sập. Chúng tôi đem tất cả thiết bị có thể sạc điện sạc đầy pin. Tất cả bình chứa nước đều đã được đổ đầy. Ba tôi cũng vừa tưới hết rau củ của mới trồng. Thời gian còn lại, mỗi người đều tải về những video mình thích. Truyện tranh, tiểu thuyết hoặc game offline, để giết thời gian trong cuộc sống tận thế nhàm chán và đầy nguy hiểm sau này. 8 giờ sáng, tôi bị em gái lắc mạnh đánh thức. Chị mau dậy đi, nhìn ngoài cửa sổ kìa, trời bên ngoài trông kỳ lạ lắm. Tối qua trực cả đêm, tôi buồn ngủ đến không mở nổi mắt. Tôi ngẩng đầu nhìn ra ngoài cửa sổ, trời xám xịt mù mịt, mây rất thấp, cảm giác sắp mưa. Không đúng, tôi bật dậy, kiểm tra toàn bộ cửa nẻo trong biệt thự. Mọi thứ đều khóa chặt mới yên tâm. Tôi mở điện thoại lên kiểm tra thời tiết. Hiển thị, hôm nay trời nắng, nhiệt độ 34 độ. Tôi nhìn điện thoại, lại nhìn ra ngoài trời. Em nói cho chị biết,
Em vừa nhìn thấy cái gì? Chị không tin đâu. Trời lúc này vẫn còn đang nắng đẹp. Vậy mà chỉ 1 giây sau lại chuyển sang đỏ rực như máu. Không nhìn thấy gì nữa cả. Sau đó thì như chị thấy đấy, giọng nói run rẩy. Hiển nhiên là bị dọa sợ không nhẹ. An ủi em xong, tôi kéo em đi tìm ba mẹ. Kể lại toàn bộ chuyện kỳ lạ vừa xảy ra ngoài trời. Mọi người đều im lặng. Tôi lấy ống nhòm ra, quyết định quan sát tình hình bên ngoài. Vì ở khu biệt thự nên gần như không có ai bên ngoài, nhưng trời đã bắt đầu mưa. Bất ngờ một tiếng gào thét phá vỡ sự yên tĩnh. Chạy mau, có người biến thành quái vật rồi. Cầu xin anh, mở cửa đi. Cứu em với anh ơi. Đừng bỏ em lại mà. Cứu mạng với. Người bên ngoài biệt thự bắt đầu hoảng loạn náo loạn cả lên. Qua ống nhòm, tôi thấy có người đang chạy về phía biệt thự tôi. Nhìn dáng thì là một người đàn ông vạm vỡ. Trong lòng còn bế theo một đứa bé. Phía sau họ là 2 con zombie đang đuổi theo. Khóe miệng còn vương máu tươi, trông như vừa ăn thịt xong. Ngày tận thế đã chính thức bắt đầu. Tốc độ của zombie mặc dù không nhanh, nhưng sức bền lại cực kỳ mạnh mẽ. Người đàn ông rõ ràng đã không chịu nổi nữa. Bước chân ngày càng nặng nề, tốc độ cũng dần dần chậm lại. Nhìn những con zombie càng lúc càng gần, người đàn ông đột nhiên dừng lại. Run rẩy đặt đứa trẻ trong lòng xuống, rồi không quay lại mà chạy thục mạng. Đứa trẻ nhìn thấy zombie ngày càng gần, hoảng sợ mà khóc lớn hơn, miệng không ngừng gọi bố ơi. Nhưng không lâu sau tiếng khóc đó dần tắt đi, rồi hoàn toàn biến mất. Tôi nhìn cảnh tượng này, dù trong lòng rất đau, nhưng cũng không thể làm gì được, bởi vì sự thờ thật ra còn đáng sợ hơn nhiều. Tôi bỏ ống nhòm xuống, nói với gia đình, dù có ai gõ cửa hay nói gì đi nữa, cũng không được mở cửa, không được ra ngoài. Trong tận thế, điều kiêng kỵ nhất là cái lòng thánh mẫu, chỉ làm hại mình và hại người. May mắn là gia đình tôi đều hiểu đạo lý này, gật đầu đồng ý. 12 giờ 20 phút, mưa bên ngoài dường như đã ngừng, nhưng số lượng zombie bên ngoài lại rõ ràng tăng lên. Mở điện thoại, màn hình đầy ắp các tin tức về ngày tận thế. Những cảnh tượng kinh hoàng và những lời cầu cứu tuyệt vọng liên tục làm mới. Phần bình luận thì rền rĩ đầy nỗi đau. Thật là không thể nhìn nổi, buổi tối cả thành phố đã hoàn toàn sụp đổ. Trên đường đầy rẫy là những con zombie. May mà hệ thống nước và điện vẫn chưa sập, chúng tôi vẫn có thể sống bình thường. Tin tức trên điện thoại toàn là phản hồi chính thức từ chính phủ. Họ kêu gọi mọi người không ra ngoài, ở nhà chờ cứu trợ. Dù tôi tin vào chính phủ, nhưng tôi cũng biết hầu hết mọi người có lẽ sẽ không đợi được ngày cứu hộ đến. Hiện tại đang là mùa hè, nhiệt độ cao, mọi thứ rất khó để bảo quản. Hơn nữa, hiện tại hầu hết mọi người đều không có thói quen tích trữ. Tôi đoán hầu hết mọi người có vật tư hiện tại sẽ không qua được 5 ngày. Sau 5 ngày, những người ra ngoài tìm vật tư chắc chắn không ít. Nghĩ đến đây tôi thở dài một hơi. May mắn, trước khi tận thế chúng tôi đã tích trữ được nhiều vật tư như vậy. Không phải lo, không cần phải liều mạng với zombie chỉ để kiếm miếng ăn. Bữa ăn đầu tiên trong tận thế, chúng tôi ăn món mì sợi gà xé tay của mẹ. Thế là, chúng tôi bắt đầu cuộc sống 996 thời tận thế một cách bị động. Trong 4 ngày đầu của tận thế, mỗi khi tôi trực xong và rảnh rỗi, tôi dùng ống nhòm quan sát thói quen sinh hoạt của zombie, mong tìm ra điểm yếu của chúng. Nhưng kết quả lại khiến tôi thất vọng. Tôi phát hiện zombie hoàn toàn không cần nghỉ ngơi. Bất kể ngày hay đêm, chúng không biết mệt mỏi mà đi lang thang khắp các con phố, trên mái nhà, ban công, thậm chí là trên xe của người khác. Ngày thứ 5 kể từ khi tận thế bùng phát, tôi đang định thay ca trực và đi quan sát, liền vào phòng theo dõi. Vừa bước vào, trên màn hình giám sát bỗng hiện ra vài bóng người, khiến toàn thân tôi nổi da gà, tóc gáy dựng đứng vì căng thẳng. Tôi nín thở, tim đập dồn dập như sấm. Trên màn hình có khoảng 3 người, 2 nam một nữ, thân hình khá gầy gò. Trên người họ cũng không có vũ khí nguy hiểm, tạm thời xem như không đe dọa. Nhưng tôi vẫn không dám lơi lỏng cảnh giác. Dù sao thì lòng người thời tận thế rất khó đoán. Chỉ là 2 trong số họ nhìn rất quen, khiến tôi có cảm giác lạ lùng. Đang suy nghĩ thì 2 người kia như cảm giác được điều gì, bất ngờ quay đầu nhìn thẳng vào camera siêu nhỏ. Chỉ một cái nhìn đó khiến tôi suýt thì thổ huyết, suýt nữa thì tức nổ phổi. Đó chẳng phải là Mao Bất Phàm và Liễu Như Yên sao? 2 tên cẩu nam nữ đó. Nghĩ đến kiếp trước bị 2 người đó
Lừa như một con ngốc. Tôi tức đến nghiến răng nghiến lợi. Toàn thân run lên không kiểm soát. Nhưng sau 2 ngày theo dõi, tôi phát hiện 2 tên cẩu nam nữ đó mang theo vật tư ít đến đáng thương. Cứ như thể đang ra ngoài làm trò hề. Giờ đây ngoài trực ca mỗi ngày, tôi còn thích chạy vào phòng theo dõi. Ngày thứ 7 kể từ tận thế. Sáng sớm khi rửa mặt thì phát hiện đã mất nước. Nhiệt độ ngoài trời cũng nóng đến mức đáng sợ. Dựa là mặt đường nhựa bên ngoài, có thể rán chín trứng ngay lập tức. Loài người lại tiến gần thêm một bước đến diệt vong. Trong phòng giám sát, quạt điện vẫn đang chạy hết công suất, nhưng nhiệt độ vẫn không thể chịu nổi. Cái nóng như thiêu đốt khiến tôi gần như mất tỉnh táo. Tôi vội vàng uống một ngụm nước lớn để giữ tỉnh táo. Nếu cứ tiếp tục thế này, tôi cảm thấy mình sắp sinh ra ảo giác mất. 5 ngày nữa lại trôi qua, nhiệt độ ngoài trời vẫn chưa có dấu hiệu hạ xuống. Lượng miếng dán hạ nhiệt dự trữ đã dùng hết ngày mồng 1 tháng 3. Cả người tôi bị cái nóng này hành cho bực bội. Khó chịu không yên, đang ở trong phòng theo dõi, tôi dán một miếng hạ nhiệt trên trán và má. Nhưng chưa được bao lâu, cảm giác chẳng khác gì không dán. Chẳng có tí mát mẻ nào. Tôi bực mình gỡ miếng dán ra, dùng khăn giấy lau mồ hôi trên mặt. Uể oải nhìn vào màn hình giám sát. Chỉ thấy Mao Bất Phàm, Liệu Như Yên cùng người còn lại, như 3 con cá mặn bị ném lên bờ. Không nhúc nhích, miệng họ lúc này đang há ra khép vào để thở gấp. Do thời tiết quá nóng, lúc ăn cơm, chúng tôi đã bật 7 chiếc quạt thổi cùng lúc. Điều kỳ lạ là, khi bật như vậy, tôi cảm thấy đỡ nóng hẳn. Đêm qua khi tôi trực, phát hiện số lượng zombie ngoài kia tăng lên không ít. Xem ra nhiệt độ cao chẳng ảnh hưởng gì đến bọn chúng. Phải rồi, không biết 3 con chó trong biệt thự kia sao rồi nhỉ? Ba tôi đột nhiên quay sang hỏi tôi. Trên gương mặt rám nắng lộ rõ vẻ lo lắng. Tôi ngẩng đầu nhìn bố, mới phát hiện hốc mắt ông đã hõm sâu vào, còn hơi thâm đen. Hiển nhiên là do mấy hôm nay bận rộn, không được nghỉ ngơi, mệt mỏi quá độ khiến tôi thấy áy náy trong lòng. Hối hận vì đã nói với bố chuyện 3 người kia đột nhập, khiến ông phải lo lắng theo. Họ tạm thời vẫn trong căn biệt thự kia, chưa có động tĩnh gì lớn. Bố yên tâm đi, cửa sổ nhà mình đều đã gia cố hết. Bọn họ không đe dọa được mình đâu, con nói rất đúng. Ông già à, lát ăn xong ông đi ngủ một giấc đi. Đừng suốt ngày lo chuyện đâu đâu. Thời mặt thế, có sức khỏe mới là điều quan trọng nhất. Mẹ vừa nói, vừa gắp đồ ăn cho bố mấy lần liền. Nhưng tôi lại để ý thấy đôi mắt mẹ hơi đỏ. Tôi biết đó là vì mẹ đang xót xa cho bố. Con cũng đồng ý với mẹ. Bố mau đi nghỉ ngơi đi. Mấy cây dưa và rau kia bố không cần lo đâu. Ăn xong con sẽ đi chăm sóc. Dưới sự thuyết phục của 3 người chúng tôi, cuối cùng bố cũng không nỡ từ chối. Ăn xong liền đi nghỉ ngơi. Sau bữa ăn trở về phòng, tôi ôm lấy ngực đang đập thình thịch, toàn thân run rẩy. Ngay lúc nãy, tôi chợt nghĩ đến một chỗ mà mọi người luôn bỏ qua. Đó chính là Mao Bất Phàm. Rốt cuộc bọn họ vào được biệt thự bằng cách nào? Theo như tôi biết, an ninh khu biệt thự này trước mặt thế, phải nói là hàng đầu trong thành phố. Dù tôi không thay ổ khóa ở các biệt thự thuê thêm sau này, nhưng bọn họ cũng không thể vào dễ dàng như vậy chứ. Tôi nhắm mắt cố gắng suy nghĩ, vắt óc tìm lời giải, trong khi cửa chính khóa chặt, bên ngoài lại đầy xác sống lang thang. Bọn họ rốt cuộc đã làm cách nào? Chẳng lẽ họ có vũ khí bí mật nào sao? Nghĩ đến đây, tôi bỗng dùng mình ớn lạnh. Trong đầu hiện lên đủ loại hình ảnh đáng sợ suy diễn ra, khiến tôi toát mồ hôi lạnh. Lưng áo cũng bị mồ hôi thấm ướt, dính dấp rất khó chịu. Tôi mở mắt ra mới phát hiện, đó vẫn chưa phải chuyện đáng ngộp nhất. Điều còn đáng sợ hơn là, khi tôi ngẩng đầu nhìn vào màn hình giám sát, phát hiện 3 con cá mặn kia trong camera đã biến mất. Tôi lập tức chuyển toàn bộ camera trong biệt thự đó. Video thì vẫn quay, nhưng trong video lại không thấy bóng dáng, bất kỳ hành tung nào của bọn họ. Họ cứ thế mà biến mất như bốc hơi, giống như bốc hơi khỏi nhân gian vậy. Chẳng lẽ bọn họ quay về phòng rồi? Tôi âm thầm đoán trong lòng. Lòng bàn tay thì mướt mồ hôi không ngừng. Chắc là về phòng thật rồi. Tôi tự an ủi mình như thế. Khi lắp camera lúc đầu, vì tiện lợi, tôi chỉ lắp ở phòng khách và hành lang.
Vì thế các phòng còn lại đều là điểm mù. Trong hệ thống giám sát, bọn họ đã mở cửa phòng khác để tránh. Tôi tự trấn an mình như vậy. Để xác nhận suy nghĩ này, tôi tiếp tục quan sát thêm 30 phút bên cạnh camera. Nhưng vẫn không phát hiện gì. Màn hình giám sát vẫn không có bóng dáng họ. Đang sốt ruột, tôi chợt nhớ ra camera có thể xem lại video. Thời gian bắt đầu xem lại. Tôi chọn đúng lúc 12 giờ 10 phút. Cũng chính là lúc tôi rời khỏi đó. 3 người trong biệt thự vẫn nằm trên sàn, giống như trạng thái mắc cạn. 12 giờ 15 phút đến biểu cảm của 3 người trong video bắt đầu thay đổi. Nguyên nhân là người đàn ông lạ nằm bên cạnh Mao Bất Phàm nhận được một cuộc gọi. 12 giờ 17 phút đến người đàn ông đó kết thúc cuộc gọi. Vẻ mặt vô cùng kích động, không rõ anh ta nói gì với Mao Bất Phàm và Yên Như Liễu. Nội dung ra sao, sau đó cả 3 người đều có vẻ vô cùng phấn khích. 12 giờ 20 phút đến họ lần lượt rời khỏi biệt thự. Xem xong video, tôi bắt đầu tò mò, ai đã gọi cho người đàn ông kia? Và nội dung cuộc trò chuyện là gì? Tôi lại một lần nữa hối hận vì không lắp máy ghi âm trong biệt thự. Ngày thứ 20 của mặt thế, hệ thống điện hoàn toàn tê liệt. Màn hình trong phòng giám sát chuyển sang màu đen. Điện thoại cũng mất sóng. Ngoài cửa sổ, xác sống ngày càng nhiều. Tốc độ của chúng cũng nhanh hơn trước. Thân thể linh hoạt hơn rất nhiều. Những ngày gần đây, ngoài việc xác sống đông hơn, tôi còn thấy vài nhóm người sống sót đi ngang qua. Có vẻ họ đều ra ngoài tìm kiếm vật tư. Phần lớn lái xe riêng hoặc xe tải. Một số ít thì chạy bộ. Nhưng kết cục đa phần đều giống nhau. Hoặc biến thành xác sống, hoặc trở thành thức ăn cho chúng. Ngày thứ 45 của mặt thế, bất ngờ có mưa đá rơi xuống. Nhiệt độ giảm mạnh. Những viên mưa đá to bằng quả trứng và đập mạnh vào cửa kính, phát ra âm thanh bùm bùm. Cửa sổ ban công bị va đập liên tục nhiều lần. May mà chỗ nghiêm trọng nhất chỉ để lại vài vết xước nhẹ, không có tổn hại gì lớn. 3 tiếng sau, mưa đá dừng lại. Tôi và gia đình lần lượt kiểm tra cửa sổ và cửa ra vào. Kiếp trước, trong trận mưa đá này, không ít người bị vỡ kính mà mất mạng. Ngoài bị xác sống cắn chết, còn có người bị đồng loại tranh đoạt vật tư, đánh chết tại chỗ. Chính vì vậy, tôi căn dặn mọi người phải kiểm tra thật kỹ lưỡng. Chỉ cần sơ suất một chút, cũng sẽ mất mạng. Kiểm tra xong xuôi, cả nhà mới thở phào nhẹ nhõm. Thì ra trong mặt thế, đáng sợ không phải xác sống, mà chính là lòng người. Mưa đá đến tiết sức, cha nam lại mất hút. Tôi nhìn ra ngoài qua cửa sổ. Phần lớn xe hơi đều bị vỡ kính do mưa đá. Ngay cả xác sống cũng bị mưa đá đập chết không ít. Chẳng bao lâu sau khi mưa đá kết thúc, mặc dù nhiệt độ đã giảm, nhưng chúng tôi mặc đồ hè thì lạnh đến run lẩy bẩy. Cuộc sống này còn khó khăn hơn cả đi thỉnh kinh. Nhưng mà may là trước đó chúng tôi đã tích trữ rất nhiều áo ấm. Chăn bông giờ cuối cùng cũng phát huy tác dụng. Khi ngủ vào buổi tối, chúng tôi còn bật quạt sưởi hoặc dàn miếng dán giữ nhiệt. Như vậy sẽ không thấy đêm lạnh đến mức không chịu nổi. Sau trận mưa đá, tôi dùng ống nhòm nhìn ra bên ngoài. Ngạc nhiên phát hiện, số lượng xác sống bên ngoài dường như ít hơn trước rất nhiều. Có lẽ là do bị mưa đá đập chết một phần. Tôi thầm đoán vậy. Ngày thứ 50 của mặt thế, xác sống dường như thực sự ít đi rõ rệt. Nhưng mà, chúng tôi lại gặp phải vấn đề còn rắc rối hơn cả xác sống. Hình như chúng tôi đã bị ai đó nhắm đến. Ban đầu tôi cũng không để ý. Cho đến khi em gái tôi hoảng hốt nói với tôi. Buổi trưa hôm đó, nó hứng lên muốn vẽ một bức tranh hiện thực. Kết quả là khi xem ảnh tư liệu mình chụp được hôm đó, nó phát hiện phía sau rèm cửa biệt thự bên kia có một bóng người kỳ lạ đang nhìn về phía chúng tôi. Vừa nói vừa vội vàng tìm, lấy bức ảnh nó vừa nhắc tới cho tôi xem. Do khoảng cách chụp khá xa, biệt thự phía sau bị chụp hơi mờ. Nhưng khi phóng to ảnh, dựa vào hình dáng mờ nhạt, cũng có thể lờ mờ nhận ra đó là một người đàn ông. Khác với 2 người trong camera trước đó, người đàn ông này cao lớn, thân hình vạm vỡ, nhìn là biết có thể đánh gục cả 4 người chúng tôi. Vì chuyện đó, cả nhà chúng tôi đã tổ chức một cuộc họp khẩn cấp. Cuối cùng sau khi bàn bạc,
quyết định cả nhà thay phiên nhau gác đêm, giám sát suốt 24 giờ không ngừng nghỉ. Vài ngày sau, ai nấy trong nhà đều có vẻ mặt nghiêm trọng. Kết quả quan sát khiến cả nhà nghẹt thở. Tình hình có vẻ không ổn lắm. Chúng tôi dường như đã bị bao vây. 4 căn biệt thự xung quanh hình như đều đã bị người khác chiếm giữ. Những người đó vẫn luôn âm thầm quan sát chúng tôi. Sao lại thế được? Trong lúc hoảng hốt, tôi chợt nhớ lại nghi vấn về ma bất phàm. Làm sao bọn họ có thể vào được biệt thự? Chẳng lẽ lần bị bao vây này có liên quan đến vụ đó? Tôi nói ra nghi ngờ của mình với cả nhà. Vì đến giờ tôi vẫn không hiểu nổi. Làm sao mà bất phàm và bọn họ vào được biệt thự? Cũng giống như lần này bọn chúng làm sao chiếm được những căn biệt thự quanh tôi? Biệt thự, chẳng lẽ bọn chúng dùng chìa khóa để mở cửa? Chìa khóa? Sao chúng lại có chìa khóa được? Chẳng lẽ là do ban quản lý? Chìa khóa do quản lý cất giữ? Chúng lấy từ chỗ quản lý à? Tôi hồi tưởng lại, cảm thấy khả năng này rất cao. Vì căn nhà tôi thuê cũng do ban quản lý xử lý. Thế là cả nhà tôi trong trạng thái căng thẳng cực độ. Đã yên ổn vượt qua được 2 ngày. Trong 2 ngày này, đám người đó có vẻ như không có ý định động thủ với chúng tôi. Ngay khi chúng tôi nghĩ rằng hôm nay chắc bọn chúng cũng không làm gì, thì đêm đó, cánh cổng ngoài cùng của biệt thự phát ra tiếng động. Két, két là tiếng cửa bị lắc. Két. Sau đó là vài tiếng chửi rủa khàn khàn. Trong đêm khuya yên tĩnh, nghe đặc biệt rợn người. Vì tôi ở khá xa nên không nghe rõ bọn họ nói gì. Tôi liều mình áp tai vào bức tường gần biệt thự nhất. Mới lờ mờ nghe được cuộc đối thoại của bọn họ. Mẹ nó, không mở được, chắc chắn là họ đã thay lõi khóa rồi. Mấy chìa khóa vạn năng tôi chuẩn bị đều vô dụng. Đừng lề mề nữa, xem có cậy được không. Nhẹ tay thôi, đừng gây tiếng động lớn. Kéo đám xác sống kéo đến đây. Anh Mao, vẫn không ổn. Hay là đi xem nhà khác có gì không? Mày biết cái quái gì, đại ca nói nhà này có hàng lớn. Nếu cậy được, chúng ta khỏi phải nhịn đói nữa. Nhưng mà cậy không nổi mà. Thôi bỏ đi. Lần sau quay lại, đi xem mấy căn biệt thự phía trước xem có vật tư gì không. Tôi vẫn áp tai lên tường, tim đập như trống dồn. Đợi đến khi chắc chắn bọn chúng đã đi, tôi mới thở phào nhẹ nhõm, lau mồ hôi lạnh trên trán bằng tay. Tôi quay lại, thấy cha và em gái đang cầm gậy gai sắt sẵn sàng tử chiến. Còn mẹ thì tay cầm dao đứng căng người. Tôi ra hiệu cho mọi người hạ vũ khí xuống, rồi chỉ tay lên cầu thang, ý bảo lên tầng rồi nói tiếp. Tiếp theo phải làm gì đây? Tầng 1 đến tầng 3. Em gái tôi chạy đến, nắm chặt lấy vạt áo tôi. Nước mắt đã chảy dài trên khuôn mặt thanh tú. Tôi xót xa nhìn em, nhưng không biết phải trả lời thế nào. Chỉ lặng lẽ đưa tay lau nước mắt nơi khóe mắt em. Tôi khẽ an ủi, Tú Tú đừng sợ. Chắc bọn họ không dễ gì mở được cửa biệt thự đâu. Hôm nay chẳng phải không mở được sao? Sẽ không sao đâu. Bố vỗ vai tôi và em gái. Sau khi nhẹ nhàng an ủi, thì dìu mẹ đang run rẩy quay về phòng. Nhìn theo bóng lưng bố mẹ và em gái đang nức nở, tôi cảm thấy vô cùng bất lực. Nếu bọn họ thật sự phá cửa xông vào, cả nhà chúng tôi sẽ chẳng khác nào cá nằm trên thớt, mặc người ta xẻ thịt. Huống chi bên kia không biết có bao nhiêu tên lực lưỡng. Chỉ cần một tên cũng đủ khiến chúng tôi khó chống đỡ. Kể từ đêm đó, đêm nào cũng vậy, chúng tôi đều nghe thấy tiếng cậy cửa vang lên đúng giờ mỗi đêm. Nhưng chúng không dám làm ầm ĩ, cũng không dám nán lại lâu. Cứ thế trôi qua hơn chục ngày. Cánh cửa ngoài cùng của biệt thự chắc đã bị chúng làm hỏng tơi tả. Tuy hiện tại vẫn còn chịu được, nhưng chắc cũng không cầm cự thêm được bao lâu. Trong 10 mấy ngày đó, thời tiết lại thay đổi. Nhiệt độ đột ngột tăng lên. Trời ấm lại, cuối cùng cũng xua tan giá rét. Nhưng lại chẳng thể xua tan tuyệt vọng trong lòng chúng tôi. 3 ngày sau, lần này tiếng ngoài biệt thự không còn là lời chửi bới, mà là giọng nói đầy phấn khích chưa từng có. Cuối cùng sau bao nhiêu ngày cũng cậy được ổ khóa rồi. Nhỏ tiếng thôi, cậy được rồi thì mau mở cửa đi. Đừng lề mề, nhưng vẫn chưa mở ra được. Không phải bảo là cậy được rồi à? Sao lại không mở ra được nữa? Anh Mao, tôi cũng đâu ngờ bên trong còn có khóa chặn. Tức chết tao rồi. Nếu bên trong không có hàng hóa lớn,
Về đến nơi, tao sẽ bảo anh Long xử con tiện nhân họ Yên đó. Cho đến khi bọn chúng chửi rủa rồi bỏ đi. Tôi cảm thấy rã rời, lau mồ hôi trên mặt. Lần này, cuối cùng tôi đã nắm được 2 thông tin quan trọng. Một là có một người phụ nữ hút thuốc đã nói với chúng rằng căn biệt thự này chứa nhiều vật tư. Hai là đại ca của chúng tên là Long Ca. Cái tên Long Ca nghe có vẻ quen quen. Tôi chợt nhớ ra, kiếp trước, trong đám người đã bàn đứng tôi cũng có một tên là Long Ca. Tên Long Ca đó trước tận thế chỉ là tên côn đồ ngoài đường. Nhưng nhà hắn lại có chút tiền, không chuyện ác nào không làm, cuối cùng còn phải ngồi tù mấy năm, đạp máy may. Nếu tên Long mà họ nói tới chính là Long Ca tôi từng biết, thì người phụ nữ hút thuốc kia chắc chắn là Yên Như Liễu. Ngày thứ 90 của tận thế, nhiệt độ đã bắt đầu tăng lên từ từ. Xác sống cũng ngày càng nhiều hơn trước. Tôi không khỏi cảm thấy kỳ lạ. Chẳng lẽ sau khi biến thành xác sống, họ mở khóa được kỹ năng đặc biệt chống lạnh? Nếu không thì tại sao khi trời lạnh, hầu như không thấy bóng dáng xác sống, mà mấy ngày gần đây khi nhiệt độ tăng, xác sống lại trồi lên như nấm sau mưa. Từng con xuất hiện. Nhưng việc xác sống xuất hiện nhiều hơn lại không hẳn là chuyện xấu với chúng tôi. Ít nhất từ sau khi trời ấm lên, đám người kia đến ít hơn, ở lại cũng ngắn hơn. Chỉ có chửi thề là nhiều hơn thôi. Rắc, rắc. Nghe tiếng khung cửa rung dữ dội. Tôi biết chúng lại tới rồi. Hơn nữa là có chuẩn bị kỹ. Lần này cửa ngoài chắc không trụ nổi nữa. Quả nhiên, vừa xuống đến tầng dưới, tôi áp tai vào tường thì nghe thấy tiếng reo hò của chúng. Anh mau mở được rồi. Cửa mở rồi, làm tốt lắm. Đừng lề mề nữa. Nhanh vào đi, đại ca. Bên trong còn một cánh cửa nữa. Mẹ nó, tức chết tao rồi. Quay lại đi. Giết con đàn bà hút thuốc kia và gã đàn ông của đi. Đám đó giống như đang lùng đồ vật tư. Tuy chúng đã rút, nhưng cánh cửa ngoài biệt thự thì đã hỏng hoàn toàn. Có lẽ chỉ vài ngày nữa, chúng sẽ phá được cả 2 cánh cửa còn lại. Chẳng lẽ tận thế, định mệnh của tôi chỉ kéo dài được 3 tháng thôi sao? Ngày thứ 95 của tận thế, những ngày này bọn họ không đến nữa. Nhưng thỉnh thoảng ban đêm vẫn nghe thấy tiếng động ở khu quản lý. Lúc tôi tỉnh giấc định nghe kỹ hơn, thì âm thanh đã biến mất. Ngày thứ 97 của tận thế, rạng sáng hôm đó, dưới biệt thự nhà tôi hình như có tiếng người trò chuyện. Tôi giật mình vui mừng, lập tức bật dậy ra xem. Dưới biệt thự đỗ 4 chiếc xe. Bóng người trong xe khiến tôi lạnh sống lưng. Bọn họ hình như đang âm mưu gì đó. Đột nhiên có một cái bóng trong xe nhìn về phía tôi. Tôi hoảng loạn đặt kính viễn vọng xuống, vội vàng lùi vào trốn. Anh mau nói, đi thôi, đừng nhìn nữa. Trong căn biệt thự này có khi chẳng có gì cả. Là con đàn bà hút thuốc đó lừa chúng ta để giữ mạng. Nhưng ta không thể nuốt cục tức này được. Anh Mao vừa nhận được tin từ Long Ca. Phát hiện hàng lớn ở khu Long Trạch phía trước. Dương Cửu, tôi nghe thấy bọn họ hình như ném cái gì đó từ trên xe xuống. Sau đó là tiếng động cơ xe khởi động. Rồi âm thanh đó dần nhỏ lại. Khi chắc chắn bên ngoài không còn tiếng động, và chắc chắn đám ác quỷ đó đã rời đi, tôi mới thở phào nhẹ nhõm. Lại cầm ống nhòm lên quan sát bên ngoài. Ở hướng Tây Bắc, tôi thấy 4 chiếc xe địa hình của bọn họ, và ánh đèn còn sót lại, cùng làn khói mờ bên mộ trúc. Tôi không khỏi dâng lên cảm giác lạnh lẽo cô quạnh. Giờ trong khu biệt thự này, em là chỉ còn gia đình chúng tôi là người sống. Sáng ngày thứ 97 của tận thế, 5 tiếng sau khi bọn người kia rời đi, tôi phát hiện xung quanh nhà tôi đột nhiên xuất hiện rất nhiều xác sống. Tôi thấy rất khó hiểu, cho đến khi tôi dùng ống nhòm phát hiện 2 hộp sọ giống người, cùng vài mảnh quần áo rách còn sót lại. Lòng tôi lập tức hiểu rõ. Âm thanh tôi nghe tối qua chắc chắn là tiếng ném xác của bọn chúng. Chúng muốn dùng xác để dụ lũ xác sống, tạo cơ hội lái xe rút lui. Khoan đã, tôi nhìn chằm chằm mảnh vải hoa và sọc trắng qua ống nhòm, ngẩn người một lúc lâu. Nếu tôi đoán không sai, mấy mảnh vải này giống hệt loại vải mà mấy hôm trước Mao Bất Phàm và Yên Như Liễu từng mặc. Vậy thì 2 cái đầu lâu kia là của bọn họ. Nhưng tôi lại không rõ cảm xúc của mình. Là hạ hê vì báo được thù, hay là rợn tóc gáy khiếp sợ? Tôi thực sự không biết nữa. Ngày thứ 130 của tận thế, ngoài xác sống ra, tôi chưa từng thấy bất kỳ người sống nào khác.
đi ngang qua biệt thự của chúng tôi. Ngày thứ 160 của tận thế, chúng tôi đã hoàn toàn thích nghi với cuộc sống hiện tại nơi tận thế. Ngày thứ 180, hôm nay có điều rất lạ. Bên ngoài rõ ràng rất nóng, mà xác sống lại ngày càng ít. Khi tôi còn đang thắc mắc, thì nghe thấy tiếng xe hạng nặng cán qua đường, và vài tiếng súng vang lên. Bên ngoài có người đến. Hơn nữa bọn họ có súng. Tôi và gia đình lập tức cảnh giác. Chúng tôi cố gắng ẩn nấp càng kỹ càng tốt. Chúng tôi cẩn thận nhìn ra ngoài. Bên ngoài là một nhóm người mặc quân phục màu xanh lá, đội mũ bảo hộ, toàn thân được bọc kín mít, đang bắt giữ số lượng lớn xác sống. Ai nấy đều thân thủ phi phàm. Rất nhanh, tất cả xác sống bên ngoài biệt thự đều bị bắt giữ và được nhốt chung trong một chiếc lồng sắt lớn. Đội trưởng Lưu, đồng chí Tiểu Trần vừa bị thương, sắp xếp bác sĩ thẩm tiêm kháng độc cho cậu ấy. Sau đó cách ly 14 ngày, nếu không có gì bất thường mới được quay lại đội. Báo cáo đội trưởng Lưu, hiện tại trong doanh trại, tạm thời không còn phòng cách ly trống. Chúng tôi lắng nghe tiếng động bên ngoài, không dám lên tiếng, cho đến khi chúng tôi xác định họ là đội cứu viện do nhà nước cử đến. Chúng tôi mới dám ra mặt hỗ trợ. Đồng chí tên Tiểu Trần đó được sắp xếp ở căn biệt thự cạnh nhà chúng tôi. Sau khi cảm ơn chúng tôi, đội trưởng Lưu đã dặn bác sĩ thẩm tiêm kháng độc cho cả gia đình chúng tôi. Đây là loại vaccine kháng virus xác sống mới nhất do nhà nước nghiên cứu. Kiếp trước tôi chỉ sống được 3 tháng, chưa kịp đợi đến ngày có vaccine, cũng chưa từng thấy đội cứu viện quốc gia, nên tôi chưa bao giờ nghe đến kháng độc. Sau 30 phút, bác sĩ thẩm xác nhận chúng tôi không có phản ứng phụ nào, thì quyết định rời đi. Anh ấy nói còn hàng triệu đồng bào đang chờ được cứu viện. Nghe đến đây, khóe mắt tôi bất giác cay cay. Nhà nước của nhiên không bỏ rơi chúng tôi. 3 tháng sau đó, đã 3 tháng liên tiếp không có ca nhiễm xác sống mới. Và số lượng xác sống trong 3 tháng này cũng nhanh chóng giảm từ 100 đơn vị xuống còn không. Phải khâm phục tốc độ tái thiết của đất nước thật sự quá nhanh. Thành phố từng bị tàn phá nặng nề, chẳng bao lâu sau đã trở lại rực rỡ như xưa. Chỉ là không biết món nợ 12 triệu kia của tôi có còn phải trả nữa không nhỉ?